Quang Bảo xin được chào mừng quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Quý vị và các bạn thân mến, đã gần 1 năm trôi qua, chúng ta đã cùng đi với nhau trong chương trình này đúng không? Mà sao mà hả? 1 năm với bao nhiêu cô gái xinh đẹp. Ê, 1 năm rồi chúng ta. 1 năm trôi không phải ý đó, nó 1 năm rồi mà tại sao cái chuyện tình yêu nó cứ nói đi nói hoài mà nó vẫn chưa có hết cái để nói, chứng tỏ rằng đây là một cái điều mà tất cả chúng ta ai cũng đều quan tâm đúng không ạ? Và thôi ngày hôm nay thì chúng ta hãy tiếp tục là cái chủ đề này, nhưng mà liệu rằng xem những câu chuyện nó sẽ như thế nào đến từ 6 cô gái xinh đẹp của chúng ta. Xin chào đón 6 cô gái ạ. Bên cạnh đó chúng ta sẽ có 2 chàng trai rất là quen thuộc, rất là duyên dáng, đó chính là Ngọc Trai và B-Max. Có thể nói rằng là 1 năm trôi qua chúng tôi đã bị đàn áp, chúng tôi đã bị phe bên kia lấn áp quá nhiều. Chúng tôi đã mời đây cũng rất là nhiều vị khách mời rồi, Đông Tây Nam Bắc đều có cả, rồi thậm chí là những ngành nghề khác nhau cũng có cả, nhưng mà có vẻ như là vẫn chưa đủ. Ngày hôm nay chúng ta hãy tiếp tục gặp thêm một nhân vật rất là đặc biệt khác. Hãy cùng dành một tràng pháo tay để chào đón đạo diễn biên kịch Aaron Toronto. Rồi, bự chưa? Yeah. Dạ bên kia anh. Dạ. Okay. Hello anh. Hello. Yeah. Ô, mình đang tưởng tượng giống như là 2 doanh nghiệp đăng ký hợp đồng với nhau á. Hey, so we speak English. Okay, you speak English. I speak Vietnamese. Được không? Được không? Dạ được. Bạn nghĩ là người nước ngoài tính ăn hiếp người ta hả? Anh Aaron anh tính ra anh học tiếng Việt được hơn 20 năm rồi, ở Việt Nam là khoảng tầm 15 năm rồi. Sao? Sao? Anh có vợ Việt Nam không? Có giờ Việt Nam rồi. Dạ em cãi lộn được với cổ chưa? Có cãi lộn được chứ. Nói chuyện chuẩn miền Nam luôn chị. Nói chuẩn miền Nam luôn. Trời ơi, tôi nghiên cứu kỹ lắm tôi mới mời tới đây chứ bộ. Chứ dễ gì chứ bên đây sao quay đàn áp gì lắm anh ơi. Hôm nay mình cố gắng nha anh. Ok. Dạ rồi, cố gắng. Rồi xin mời anh về vị trí ạ. Dạ. Chào anh. Ngày hôm nay thì chúng ta để đến với chủ đề thì chúng ta sẽ cùng nhau xem một cái clip tình huống. Xin mời tất cả mọi người cùng xem ạ. Alo anh hả? Em xong rồi em xuống liền. Anh lại bận nữa hả? Thôi không sao đâu, bữa khác cũng được. Em biết rồi. Alo, anh hả? Em mới về tới nhà nè. Anh kỳ quá nha, hôm nay cho em đi shopping một mình nữa rồi, lại thất hẹn hoài. Thôi đừng giận anh nha. Anh, ngày mai anh dẫn em đi xem phim rồi mình đi ăn nha. Lâu mai rồi hả? anh không dành thời gian cho em gì hết á. Mai anh bận rồi em ơi. Thôi để bữa khác nha. Thôi vậy ngày mốt cũng được. Mốt hả? Mốt anh phải gặp một khách hàng rất là quan trọng. Thôi để bữa nào anh sắp xếp được anh đi với em nha. Vậy mấy ngày kia rồi sao? Thôi anh làm việc, có gì nói chuyện sau nha. Anh ơi anh, cô không dành thời gian người ta nữa. Ngày kia không được, ngày mốt không được, ngày mấy ngày sau, tuần sau, tháng sau mình vẫn đi được mà. Alo, anh nghe đây. Có chuyện gì không em? Anh ơi, em nấu ăn xong hết rồi nè. Anh về tới đâu rồi? Anh quên mất. Anh tính nói với em là trưa nay anh không về kịp. Anh kẹt bữa họp quan trọng lắm. Không sao đâu anh. Em đợi anh về ăn chung cho vui. Em đợi nha. Thôi, em ăn trước đi. Thôi anh làm việc nha. Bye em.
Anh. Alo. Lâu lắm rồi mới được anh dẫn đi cà phê á. Vui quá. Anh ơi, cuối tuần này anh có thời gian không? Về nhà em. Để em biết á, em còn báo mẹ nấu cơm cho hai tụi mình ăn nữa. Cuối tuần này hả? Ừ. Để em coi. Anh có hẹn với sếp rồi, chứ anh về không được em ơi. Em biết rồi. Anh có nhớ cái Dân không? Con nhỏ đó nhìn vậy chứ may mắn quá ha. Tự nhiên vớt được anh Dũng, vừa chịu khó và vừa hiền lành nữa. Cuối tháng này nó là xe qua rồi đó. Công nhận hạnh phúc thiệt ha, có người ở bên cạnh chăm sóc. Còn tụi mình sau này không biết phải như thế nào nữa. Không biết tương lai của hai tụi mình có hạnh phúc như cái Dân không anh? Em nói gì? Em ngồi chơi đi ha, anh làm việc chút. Em à. Nhi. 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 Em đi đâu mà không nói với anh biết vậy? Em thấy anh bận quá, cho nên em không muốn làm phiền anh nữa. Em giận anh hả? Em có quyền gì mà phải giận anh chứ? Nhi à, trong cái thời gian này á, công ty anh đang chạy dự án, anh không có thời gian đâu. Em đừng giận anh mà. Anh không cần phải giải thích đâu, em hiểu mà. Sao vậy em? Hả? Sao em trẻ con quá vậy? Em biết anh làm mọi chuyện cũng vì tương lai hai đứa mình thôi. Anh làm việc, bọn em không có việc làm hả? Em cũng làm việc vậy. Cái em cần ở đây là gì? Là sự yêu thương, chăm sóc và lo lắng mỗi ngày từ người yêu mình. Em chỉ cần cái đơn giản như vậy thôi. Mà hình như cái cảm giác đó em đang chờ đợi trong vô vọng vậy. Anh sẽ dành thời gian nhiều cho em. Thôi đủ rồi. Em quá mệt mỏi phải chờ đợi một người luôn đặt công việc lên hàng đầu. Em không muốn gặp mặt anh nữa. Căng quá. Ngày hôm nay chủ đề của chúng ta đó chính là yêu phải người bận rộn. Và rõ ràng là cái chàng trai ở trong cái đoạn clip này là một người rất bận rộn. Thì bây giờ mình nhường bên nữ trước để coi là các bạn sau khi xem đoạn clip này các bạn thấy như thế nào về cái tình huống đó. Liệu rằng anh này đã hợp lý hay chưa? Dù gì anh cũng nói rằng là anh đang cố gắng làm tất cả mọi thứ vì tương lai của hai đứa mình mà. Có cô gái nào đã từng rơi vào trường hợp này chưa? Thực ra Trang cũng đã từng yêu một chàng trai khá là bận rộn và thậm chí ở một cái khoảng cách khá là xa nữa. Nhưng mà đó dường như nó chưa bao giờ là một cái thử thách khó khăn cả. Tại vì với một cái người mà họ đủ tinh tế thì họ sẽ có rất là nhiều cách để tiếp cận mình. Ví dụ như sáng có thể là anh ấy dậy sớm hơn thì anh sẽ gửi cho mình một tin nhắn là chào buổi sáng em yêu chẳng hạn. Rồi ví dụ như một cái ngày, Trang nhớ có một ngày là ngày Noel, thì anh có hứa với mình là 5 giờ tan làm xong là anh sẽ ra sân bay và vào với em khoảng tầm 7 rưỡi 8 giờ. Đầu tối chúng ta sẽ đi chơi. Sau đó gần đến giờ bay thì anh ấy bảo là em ơi, cuộc họp của anh bị dời lại nên là chắc là anh sẽ ngày mai anh sẽ bù đắp lại cho em. Cúp máy không nói nữa. Thế là cuộc họp thì vẫn phải diễn ra. Và sau khi cuộc họp đó thì nó trễ khoảng tầm 2 tiếng thì ngay lập tức bạn ấy bay vào. Khi mà bạn ấy bay hạ cánh xuống sân bay thì có nhắn tin là anh đang ở sân bay. Thì mình canh thời gian là từ sân bay về nhà mình là khoảng tầm 30 phút. Đấy là đêm Noel. Trời ơi, tại sao có thể nằm ở nhà một mình ôm cục tức như thế. Mà thực ra thì mình cũng có một chút cảm động là người ta đã vào với mình. Thế là đi chơi.
Thì bấy nhiêu thôi mình cảm thấy là người đàn ông của mình cũng khá là tâm lý. Dù là ở một khoảng cách xa hay là công việc bận rộn, người ta vẫn luôn dành cho mình một sự quan tâm, chăm sóc chu đáo và những món quà bất ngờ. Như vậy thôi là cảm thấy là mọi thứ đã gần nhau hơn rồi. Là câu chuyện đẹp đó phải không? Ý là người ta cũng cố gắng vì cái chuyện đó của mình đúng không? Nhưng mà có cô gái nào bị rơi vô cái tình huống giống như là cái nhân vật ở trong clip này nè, cái nhân vật mà coi như là bị bạn trai mình quăng cho cái cục lơ luôn á khi mà người ta bận á. Trinh phân tích tình huống thôi chứ Trinh là chưa gặp. Tại vì á Trang, qua câu chuyện của Trang thì Trinh có thể thấy là cái người mà Trang yêu á cũng có thành đạt và có địa vị rồi, họ mới có cái điều kiện để họ làm chuyện đó. Còn không, Trinh một bó hoa thôi mà, đúng không? Nếu như mình không trực tiếp tặng được thì mình có thể nhờ một người thân, một người bạn bè chẳng hạn. Thì Trinh nghĩ là ảnh cũng đã có một cái sự Y Chang nói đây là một cái sự tinh tế của người đàn ông. Và ít ra người ta cảm nhận được là nếu như người ta không bù đắp được cho mình về mặt cái gọi là không gian, thời gian, thì mình sẽ có một cái khác để cảm thấy là lúc nào chúng ta cũng ở bên nhau. Thì ý Trinh đó là con trai có những cái khoảng thời gian mà họ rất cần phải chú ý hoàn toàn cho công việc. Cái lúc đó là cái lúc vô cùng là căng thẳng. Và cái lúc đó mà cái đầu của con trai là không có thể nào phân chia ra để có suy nghĩ được miếng nào dành cho người yêu mình hết trơn á. Không, cái đấy hơi vô lý. Tại vì như thế này nhá, buổi sáng bạn vẫn phải thức dậy, vì lúc đó đồng nghĩa việc là nhắn một cái tin nhắn thôi, đúng chưa? Rồi khi buổi trưa bạn vẫn phải ăn đúng không? Hoặc tối bạn ăn, rồi khi bạn đi ngủ chỉ cần một tin nhắn tụi mình thôi. đâu, không có dám tụi mình. Bây giờ mấy chàng ở đây là đều yên ổn nhẹ nhàng rồi nè, còn thể dành thời gian quan tâm với người yêu mình được. Chứ sẽ có những cái giai đoạn. Tại vì sao? Tại vì tôi quen với những chàng trai trẻ rất nhiều, nên tôi biết có những giai đoạn những người đó đã bỏ tôi đi. Đã bỏ tôi đi theo công việc. Không, thật sự thì Trinh, Miko nói đúng. Tại vì á, đàn ông sẽ có cái giai đoạn đó là họ phải tập trung để lo cho sự nghiệp của mình. Nếu như mình gặp họ ở ngay cái giai đoạn để họ khẳng định bản thân mình, tập trung cho sự nghiệp của mình, thì bắt buộc họ phải dành thời gian cho cái việc đó nhiều hơn. Còn nếu như mình may mắn mình gặp một người đàn ông mà họ đã qua cái ngưỡng đó rồi, họ đã thành công rồi, thì nó lại khác. Rồi bây giờ hỏi nè, hỏi cánh đàn ông nha, cánh mày râu xem là họ có đồng ý với ý kiến của cô gái hay không. Anh Aaron, anh thấy như thế nào? Có rất là nhiều cái luồng ý kiến đưa ra như thế. Thì có một số vấn đề phải phân tích ở đây. Một là cái ý của Trinh là phải hiểu là cái đó là mâu thuẫn kinh điển giữa nam và nữ. Bởi vì cái bản năng của phụ nữ là để nuôi và chăm sóc gia đình. Còn bản năng của đàn ông là để ra đấu trường phấn đấu để kiếm sống. Vậy thì hai bản năng đó thì tự nhiên sẽ ra một cái mâu thuẫn tự nhiên. Và hai bên đều phải công nhận điều đó ở bạn của mình. Và đừng có bắt người đó phải hiểu đời sống của mình, hiểu mối quan hệ của mình từ khía cạnh của mình. Bởi vì không thể. Vì bản năng ở bên trong mình thì nó sẽ nói cái khác. Nhưng mà hai bạn đều phải thông cảm với người kia và hiểu được rằng họ sống theo một cái bản năng khác so với mình. Cho nên là hai bên phải nhường nhau. Còn đối với ý của Trang, cái chiêu đó có thể hiệu quả được, nhưng mà nó cũng tùy người. Là vì mình cũng phải hiểu được cái cách yêu của mỗi người nó khác nhau. Tiếng Anh nó gọi là language of love. Thì tức là mỗi người sẽ có một ngôn ngữ tình yêu khác nhau. Ví dụ là một người có thể chỉ cần nghe người yêu của mình nói những cái câu lãng mạn thì thỏa mãn rồi. Còn có thể bạn khác thì cần nhận quà, hay là đối với bạn khác thì họ cần chạm vào người đó. Phải có sự hiện diện của người đó ở bên cạnh mình mới cảm giác là yêu thương. Vậy thì mỗi bạn mỗi khác. Vậy thì mình phải hiểu chính mình như thế nào mà cần cái gì cụ thể. Bởi vì nếu mà người yêu của mình thì cứ tặng quà cho mình hoài, mà đó là cái cách yêu của người đó, nhưng mà cách yêu của mình là cần người đó có sự hiện diện của người đó ở đây, thì sẽ không bao giờ có phê và mình sẽ mâu thuẫn mà không biết tại sao. Cho nên là mình phải hiểu chính mình. Và bạn của mình cũng phải hiểu mình và hiểu bạn đó nữa, để mình hiểu ngôn ngữ tình yêu của lẫn nhau và đáp ứng nhu cầu của người kia, chứ không phải là nhìn cái mối quan hệ từ khía cạnh của mình không. Phải khách quan, không thể chủ quan được. VMAX. Sau khi mà mình xem clip đó xong thì hoàn toàn là mình thấy được bạn nam là một người bị vô tâm quá, bạn bị cuốn vô công việc. Còn bạn nữ thì lại là một người đang rất là nhớ nhung và rất là mong muốn được gặp bạn trai, rồi muốn bạn trai mình nhớ đến những cái ngày kỷ niệm, nói chung là rất là nhiều. Thì bạn trai đang trong cái clip đó là quá vô tâm. Mà cái tiếc là nhiều khi là giữa nam và nữ là nam không có để ý đến khi nào là có chuyện lớn, và
nữ có khi là không có nói thẳng thắn ra là nghe nè anh, là em đang cảm giác là rất thiếu tình yêu thương của anh. Nếu mà anh không có để dành thời gian hơn cho em thì có thể là mối quan hệ nó bị đe dọa mà phải cắt đứt cái mối quan hệ đó. Thì có khi ông phải nói tới mức độ đó, bởi vì người nam ngu lắm. Đúng không? Nhận yeah. Tức là anh ơi, có giận mình thì cũng đừng có chửi chúng ta chứ. Thật sự là những điều anh nói là đúng. Đúng. Đó, theo khía cạnh là để ý đến nhu cầu cảm xúc là có khi là không biết, không có bản năng đó. Cho nên là có khi là người nữ thì phải lấy cái hai lỗ tai của đàn ông rồi kéo qua và nói chuyện thẳng thắn vô mặt, nói là mối quan hệ của chúng ta đang bị đe dọa. Anh Aaron, anh nhập vai quá. Bà là nhập vai nữ. Thường thường là bạn nam thì đợi đến khi nào có chuyện lớn là bạn nữ chạy đi. Như là trong clip này, bạn nam mới ý thức được là có cái gì sai hả. Sau đó thì bạn nữ nói là không, tôi cảm thấy không muốn gặp anh nữa. Rồi quay mặt bỏ đi. Nhưng mà trên thực tế là bạn nữ đó không phải là không muốn gặp nữa, chỉ muốn sự chú ý của anh ấy thôi. Rồi anh ấy suy nghĩ là không muốn gặp tôi nữa là tự ái rồi bỏ đi luôn. Thì xong chuyện. Em thấy trong cái vấn đề này nè, thật ra cái nguồn gốc của cái việc nó đã xảy ra như vậy á, một phần á là do người nam. Tại vì người nam không có giải thích rõ và về cái tầm quan trọng của công việc của mình đang làm. Cho nên là người nữ không hề hiểu. Chỉ nói là anh bận lắm, anh có việc phải làm, anh phải gặp đối tác. Nhưng mà là đối tác của anh là làm về công việc gì? Công việc của anh hiện tại bây giờ là đang làm cái gì? Đó là cái sự không hiểu về công việc lẫn nhau. Nó khiến cho cái người nữ này là phải suy nghĩ chứ Ủa sao cứ suốt ngày bận hoài? Có khi nào bận là một cái cớ không, đúng không? Có khi nào bận là một cái cớ, nhưng mà thực sự đó là một cái cớ hay không á là mình không thể nào giải thích được trong cái quá trình đang làm hết á. Chỉ có ngay cái lúc mà em ơi, bây giờ khoảng thời gian sắp tới là gì vậy đó, thấy không? Là anh có thể là sẽ không dành nhiều thời gian lắm cho em. Anh biết là em đang buồn lắm, nhưng mà em ráng nha, mình cố gắng vượt qua khoảng thời gian này. Thì là tự nhiên mọi chuyện nó sẽ giải quyết được ở một cái khía cạnh là mình còn giữ được cái mối quan hệ này. Chứ nếu mà như ông kia, anh bận rồi, ngày mai cũng bận tiếp, ngày mốt cũng chết cha, bây giờ là đối tác của anh. Vậy là đối với anh á, tự nhiên cái người nữ lại có cớ để hỏi một câu, đối với anh đó là thực sự là sự nghiệp với em cái nào quan trọng hơn? Giờ sao chọn? Làm sao mà chọn? Bây giờ không có sự nghiệp, em chết đói, anh cũng chết đói. Mà bây giờ chọn em, bây giờ không lẽ giờ anh ở nhà làm nội trợ mà tiền đâu ra, không lẽ để em đi làm cũng không được. Cho nên là ngay từ lúc đầu á, mình cứ nói thẳng với nhau là công việc của anh là như vậy nè, công việc của em là như vậy nè. Và đôi lúc á là nó sẽ có cái sự mâu thuẫn về cái thời gian ở đây. Cho nên là hiểu về nhau đi, giống như là anh Aaron nói là ngay từ lúc đầu là mình cứ hiểu về nhau đi, hiểu về công việc của nhau đi, là mọi thứ nó sẽ ổn hơn. Chứ chờ tới cái lúc mà là mọi chuyện nó đi quá đà rồi, có kêu lại cũng vậy. Khó quá, khó. Nhưng mà Ngọc Trai biết không, thì có khi là người nữ chỉ thích cái kế hoạch. Thích có một kế hoạch, ok, hiểu được là bây giờ phải thông cảm, nhưng mà anh cho em một cái kế hoạch. Ví dụ là tuần sau có thể gặp vào lúc nào. Nói là phải ra, nhưng mà đúng rồi, ông kia là cứ nói xong cái tới thời điểm cái lại lật kèo người ta. Bản thân mình mà mình còn tức nữa mà huống chi. Không, thì thật ra đôi khi cái tình huống công việc mình cũng chứng kiến mà. Đôi khi là tự nhiên nó bất chợt nó tới là có thiệt. Mà cái đây á, thì đúng như anh Trang nói là mình phải nói chuyện trước để cho là làm tâm lý với bạn gái của mình. Đó là cái điều mà mình cần phải làm, ưu tiên đầu tiên. Nhưng mà rồi đó, trong cái clip này chính bởi vì mà bạn trai không làm cái điều đó cho nên là bạn gái kiểu là bị sốc tâm lý và không có chờ được, nó cũng hơi vội vàng. Nhưng mà đó là lỗi thì cũng là của bạn trai thôi, chứ con gái thì người ta cũng chờ đợi, người ta đã hết sức rồi. Thì thôi, đó là câu chuyện của tình huống của chúng ta. Nhưng mà ngày hôm nay nè, hãy cùng chờ xem coi nè là những câu chuyện thực tế ở ngoài đời là như thế nào. Chúng ta cùng đến với câu chuyện đầu tiên. Thông cảm hay chịu đựng? Dạ, đây là cảm xúc của em khi mà trải qua một cái việc giống như là cái clip mà mình coi vậy đó. Bản thân em đi, em là một người giống như anh Aaron nói là mình phải có cái language of love. Thì cái kiểu của em là em cần được gặp và cũng cần được gần gũi với người đó. Không đến mức là phải nhiều quá, nhưng mà cần phải có. Nếu mà thiếu, em khoảng chừng em cảm thấy là nếu mà một tuần mà không gặp nhau hay là không tiếp xúc với người đó thì bản thân em, cái cảm xúc của em sẽ bị tụt luôn á. Cái tình cảm nó sẽ nhạt nhẽo liền.
Thì khi mà quen cái người này á thì em cũng tự nói với bản thân mình là thôi mình cho mình một cái thử khác đi, mình cảm thông cho cái công việc của anh ta. Thì cái cảm thông đó là một cái lời cổ vũ liên tục cho em trong cái suốt mối quan hệ đó. Thì y chang như cái bạn ở trong clip gặp là khi mà hẹn nhau rồi thì gần đến giờ thì sẽ bị giờ hoặc là có thể là cancel luôn cái cuộc gặp ngày hôm đó. Còn không á thì là thường xuyên phải gặp nhau vào buổi tối khi mà cái công việc của bạn đó đã kết thúc rồi. Nói chung là lúc nào mình cũng phải đứng sau công việc, là khi mà người ta hoàn thành xong cái công việc đó rồi. Thì lúc đầu thì em vẫn cảm thấy bình thường, nhưng mà nhiều quá nó kiểu bội thực vậy đó. Đến một cái đỉnh điểm là ngay cả cái ngày mà kỷ niệm đã hẹn nhau ngày hôm đó đi ăn, rồi đã lên một cái plan đó trước đó rồi. Tại vì mình cái ngày kỷ niệm là cái ngày mà mình biết trước, cho nên là mình dành nó ra. Thì bạn ấy đến gần giờ luôn thì bạn ấy cũng nói là thôi anh có công việc đột xuất, có thể là ngày mai mình bù được cho cái kỷ niệm này không? Thì ok, thì mình cũng không muốn làm khó người ta. Tại vì ở đây em tin tưởng là người ta nói thiệt là người ta có công việc, chấp nhận cái chuyện là người ta có công việc, cho nên là ok để người ta giải quyết công việc và cái kỷ niệm đó cũng có thể dời. Tại vì em nghĩ là dù gì cũng có nhớ đến rồi, nhưng mà do công việc nó như vậy thôi. Nhưng mà sau đó một thời gian dài thì cứ bị những cái chuyện như vậy, thì bản thân em chuyển qua cái trạng thái là em hỏi bản thân mình có phải là mình đang chịu đựng không, hay là mình cảm thông thật sự. Thì em cảm thấy là mình dần chuyển qua cái chuyện là chịu đựng rồi, và mình cảm thấy bắt đầu không hạnh phúc trong cái mối quan hệ này. Cho nên phải đưa đến một cái quyết định là mình nghĩ là mình dừng lại, mặc dù là mình vẫn còn tình cảm với người ta. Tại vì đâu phải vì một cái lý do gì gây gổ hay không phù hợp về tính cách hay sao đâu, chỉ là do một cái khoảng cách về công việc này nọ thôi. Vì bị dồn nén quá lâu đúng không? Thì phải đưa đến một cái kết quả là thôi chia tay. Tại vì cái sự nghiệp thì vẫn cần cho anh đó. Em nghĩ là ảnh chưa sẵn sàng để cùng một lúc làm hai việc là yêu và sự nghiệp. Nhất trí. Rồi anh trai thì sao? Theo anh thấy á, là trong tất cả những cái chuyện tình yêu mà là chúng ta kể á, từ những cái số đầu tiên luôn tới bây giờ luôn, thật ra nó có một câu vậy nè, là tất cả những gì xảy đến ở thời điểm hiện tại hoặc là tương lai nó đều là kết quả của những sự lựa chọn ở quá khứ. Mọi người hiểu không? Chắc chắn. Tại vì là các bạn đã chọn cái hướng đi đó rồi thì là chắc chắn các bạn sẽ gặp những trường hợp đó. Giống như cái việc mà là em chọn cái anh người yêu đó đi, có một công việc như vậy thì là chắc chắn những cái cảm xúc mà em vừa mới trải qua là em cỡ nào cũng sẽ phải trải qua. Tại vì là em chọn con đường đó rồi, em không có thay đổi khác được. Cho nên á là cái hiện tại của mình là cái gì? Thật ra là mọi thứ mình đừng có bàn tới tương lai xa xôi. Ở thời điểm hiện tại đi là cái gì? Là mình đang cố gắng làm cho tất cả mọi vấn đề xung quanh mình trở nên dễ chịu hơn. Cho nên đó là nếu như mà bạn có thể mạnh mẽ vượt qua được cảm giác đó thì là bạn sẽ một bước trưởng thành. Còn nếu như mà bạn vẫn suy nghĩ là tại sao cuộc đời nó lại trớ trêu với mình quá, mình đâu có muốn như vậy đâu, tại vì người ta như vậy mà. Bạn vẫn chưa biết được là người ta như thế nào khi mà là bạn bắt đầu cái tình cảm đó. Cho nên á là anh nghĩ là em đang chịu đựng là hoàn toàn đúng luôn, chứ không phải là thông cảm đâu. Đúng rồi. Em hoàn toàn chịu đựng người ta. Thì em nói đó, lúc đầu em bước vào là do em nói là cho mình một cơ hội để thử. Cho nên đến lúc mà em cảm thấy là em sợ cái cảm giác này nhất là bị cô đơn ở trong cái mối quan hệ. Cái cảm giác đó nó kinh khủng lắm. Thì em nghĩ là thôi thì mình cho mình một cái dấu dừng để mình không có còn bị cái cảm giác đó nữa, và thực sự là cho cả hai một cái cơ hội khác luôn. Đó, bởi vì em biết là em không thể đi tiếp được như vậy, em không thấy hạnh phúc. Thế thì bây giờ hãy cùng đến với câu chuyện thứ hai, coi là chúng ta còn có gặp những cái trúc trắc gì trong tình yêu nữa hay không nha. Yêu xong để đó, cái này là đúng nghĩa đàn ông hay bị luôn nè, thường xuyên luôn. Sao nhìn em như vậy? Không thì là anh lắng nghe coi là tại sao em lại chắc chắn là tất cả mọi người đều bị. Thì em đa phần đàn ông đa phần mà chứ không phải tất cả đâu. Hồi nãy giờ mọi người có nói về chuyện những cái tình cảm mà Trinh thấy có vẻ sâu đậm, và cả hai đều có suy nghĩ là muốn xây dựng thì mới là dù bận rộn nhưng mà vẫn cố gắng thế này thế kia. Nhưng mà cũng có vài câu chuyện nghe nó rất là xàm nhưng mà nó xảy ra thiệt. Cũng mới bắt đầu một mối quan hệ thôi
anh đó ngỏ lời với Trinh và Trinh đồng ý, coi như từ cái ngày đó là hai đứa trở thành người yêu đúng không? Thì sau cái ngày hôm đó xong là không có nhắn tin, không có nói chuyện gì hết luôn, im re. Mà mình thấy ủa Facebook vẫn cập nhật liên tục, vẫn sáng đèn, vẫn này nọ các thứ mà không có nói gì hết. 1-2 tháng sau, chuyện có thiệt nghe, Trinh không nhớ chính xác là bao lâu nhưng mà khoảng 1-2 tháng sau Trinh đăng hình người khác lên, cái anh đó vô anh trách anh trách móc Trinh. Anh nói ủa tại sao em lại như vậy, tại sao em lại để hình người khác lên? Ủa hai mình còn quen hả? Ủa hai mình còn quen hả? Cái còn mà hôm đó đồng ý rồi. Ủa em đâu thấy anh có liên lạc gì với em? Anh bận Mà chính xác là bao lâu? Không, Trinh nghĩ cũng lâu á, cũng phải lâu. Tại vì Trinh đâu có dễ thay đổi vậy đâu. Đổi sao chị đổi kỳ vậy, nó đứt ra vậy. Ok, bạn nói sao tôi tin vậy mà. Phương Linh, nếu mà em rơi đúng cái trường hợp của Miko thì em sẽ giải quyết làm sao? Kiểu như là người ta ok quen rồi đó, xong rồi 2 tháng sau không nói năng gì hết trơn, để chơi vậy đó. Không, thường em là phải rõ ràng. Em không có để 2 tháng xong rồi mà không nói gì đâu. Nếu em sẽ để bao lâu? thì em phải nói. Em phải nói một sự chấm dứt cho nó rõ ràng luôn, chứ không có để rồi tự nhiên 2 tháng sau tôi quay lại hỏi ủa sao em quen người khác như vậy. Ủa là sao mà em quen hả? cứ bị em có tự đặt câu hỏi ủa mình đang ở trong một mối quan hệ gì đó. Không mà tôi cũng thấy bạn bị lạ đó. Bạn đợi những 2 tháng sau. Không thèm hỏi luôn. Thì tôi cũng đâu có cái gì sâu nặng với người đó đâu. Kim Nhã, đúng vậy. người phụ nữ quyền lực, lên tiếng coi. Đâu, bà nói là chuyện bà xàm, thật ra bà xàm hơn. Ủa vậy hả? Tôi xàm lắm thôi. Nếu là Nhã giải quyết làm sao? Gì thì ít ra thì cũng phải hỏi, ví dụ như anh ơi cuối tuần này mình hẹn nhé, vậy đó. Nếu mà không trả lời thì lúc đó mình tính tiếp, chứ sao mình im lặng được. Nhưng mà Trinh thấy cái trường hợp này không hề hiếm luôn. Tại vì không, rất hiếm luôn á, gần như là duy nhất luôn á, chứ mà không hiếm vậy, đâu. Vậy là nó chỉ xảy ra với cuộc đời xàm của Chính tôi xác. thôi. Tôi nhớ thêm một trường hợp nữa rồi. Trời ơi, cô quyết tâm chứng minh cái điều đó là đúng. Chị có thiệt luôn. Là Trinh đi thi Sao Mai Điểm Hẹn ở Quy Nhơn á, Trinh đi 5 tuần. Thì cái tuần đầu á là cái anh đó là bạn trai của Trinh, ảnh còn tiễn Trinh rồi xong rồi mỗi lần Trinh hát xong kết quả tốt hay là xấu gì đó thì Trinh đều gọi điện tâm sự với ảnh. Trinh còn nhớ cái tuần đầu như vậy, rồi qua cái tuần sau là Trinh bắt đầu cuốn vô cái cuộc thi đó. Trinh quên luôn. Lại quên. Cái anh đó anh cũng đâu nói gì đâu. Rồi cái 5 tuần sau là tôi bay từ Quy Nhơn về Sài Gòn là ảnh ra anh đón tại sân bay. Ảnh đứng ở đó. Chưa? Ủa mình còn quen với anh này. Vậy là qua 2 câu chuyện là cái vấn đề là từ Trinh đó Trinh à. Vấn đề là bà chứ không phải người ta. Thật sự. Cái này có thể làm phim được á. Cái này có thể làm phim được. Cô gái là cứ quên người yêu của mình hoài. Vậy là anh nào mà quen chị là ngày nào phải nhắn tin là Trinh ơi chúng ta còn quen nhé. Anh là người yêu của em đó nha. Đâu. Nhưng mà cái chàng trai đó 4 tuần đó cũng đâu nói gì tôi đâu, cũng im re à. Nhưng mà người ta vẫn âm thầm quan tâm. Người ta coi trên đúng hẹn mà. Người ta coi trên TV xong người ta ra ta đón Trinh xong cái về Trinh mới chết rồi mình nợ ông này một lời chia tay. Trinh tin chia tay. Trời ơi. Tàn nhẫn. Tàn nhẫn không? Cái này gọi là anh ơi, hồi trước Bích Trâm là suy nghĩ trong bụng nha, còn chị này là suy nghĩ trong đầu, có nghĩa là mình suy nghĩ là mình chia tay rồi và tự mặc nhiên là người kia hiểu là mình chia tay rồi vậy đó. Quên luôn. Đó là cái nguyên tắc tình yêu nha. Phải lấy mấy cái suy nghĩ trong đầu của mình mà đảm bảo nó thành lời luôn nha. Tôi nghĩ đây là một câu chuyện độc nhất vô nhị mà chỉ có Miko Lan Trinh mới có thôi. Và chỉ có tại chương trình. Chốt lại là tôi xàm. Ok. Những nghề khó để yêu. Bây giờ thử liệt kê ra coi là những cái nghề nào khó để yêu nè. Công an. Công an. Tại sao? Tại vì vấn đề là đôi khi có những đặc vụ nghề nghiệp người ta không thể nào chia sẻ được là anh đang ở đâu, anh đang làm cái gì. Ok, đồng ý. Công việc thứ hai? Diễn viên. Chắc chắn rồi. Ca sĩ có không? Tình báo. Cái gì vậy? Cái gì mà nó đi vậy? Đạo diễn. Đạo diễn. Làm phim nói chung. Làm phim nói chung. Đạo diễn, câu chuyện này là của em. Tại vì xung quanh em trai đẹp nhiều quá đúng không? Không phải. Tại vì em đang làm một cái nghề nó hơi nặng, thiên về nam nhiều hơn. Em sẽ rất là dễ thông cảm cho cái người mà em yêu. Và bản thân em thấy là ví dụ như cái nghề của em nó rất là nó lung tung giờ hết. Nó có thể là 12 giờ đêm lên rạp test phim.
nó có thể là 1 giờ sáng lên rạp test phim. Nhưng mà nếu mà mình nghe người thường nghe thì nói ủa 1 giờ đêm mình đi đâu vậy? Người ta sẽ rất là khó hiểu. Không biết. Đúng rồi, người ta không hiểu. Những cái công việc đó nó làm cho bản thân em rất là khó để mà hẹn hò với ai. Và không có thời gian hẹn. Cho dù em thích người đó nữa thì cũng không đi tới đâu hết á. Nếu mà em quen một bạn trai mà làm kinh doanh thì hai người càng không thể nào gặp mặt. Trong một mối quan hệ mà không gặp nhau, không gì hết thì làm sao tiến xa lên được đó, đúng không? Nó rất là khó, nên thành ra là đối với em là nghề đạo diễn rất là khó. Nam cũng khó và nữ thì càng khó hơn nữa, tại nó rất là bận rộn. Nói về cái nghề đạo diễn mà khó yêu là phải hỏi anh Aaron. Đúng rồi. Có khó yêu không anh? Không, ảnh có vợ đúng rồi. Ảnh là nghĩ là ảnh không có chuyện vợ là sau này. Trước vợ thì sao, đúng rồi. Thì sau vợ cũng khó yêu nữa. Cái vấn đề đây vẫn là thời gian. Và cái thứ căn bản nhất mà cần cống hiến cho người kia là thời gian của mình, là chính mình. Cho nên không có cống hiến được điều đó thì không có mối quan hệ được. Nhất là khi mà hai người đều đang ở trong cái nghề làm phim hay là nghề giải trí. Thì cái chốt của vấn đề là cái câu hỏi của cô đó là anh không có coi trọng đủ mối quan hệ của chúng ta. Cho nên là cái bí quyết đối với Aaron là hai bạn đều phải sắp xếp thời gian. Giống như là mình sắp xếp thời gian đối với khách hàng, sắp xếp thời gian để làm phim, sắp xếp thời gian để làm công việc của mình phải xếp hẹn. Có khi nó không có lãng mạn quá, nhưng mà cái đó không có quan trọng khi mà mình đang đối diện với cái khả năng là mình mất lẫn nhau. Mà nếu mà mình cố ý sắp xếp thời gian cho lẫn nhau thì chúng ta có thể vẫn duy trì được cái tình yêu thương của chúng ta. Thì đối với Aaron với lại vợ của mình là mỗi tối thứ Sáu là phải hẹn hò với nhau. Thì tức là có quy tắc. Đúng rồi, có quy tắc. Coi phim, đi công viên hay là đi ăn kem hay là tùy theo cái sở thích của mọi người. Nhưng mà đừng có dắt con. Bây giờ là có đứa con nhỏ 13 tháng. Để người khác chăm đi. Bây giờ chỉ có hai người thôi. Là mình tâm sự với nhau và chia sẻ những ước mơ của lẫn nhau. Thì lúc đó thì mới có thể duy trì được cái cảm xúc. Thì hàng tuần là mình phải giữ được cái quy tắc đó. Giống như là Hugh Jackman cũng có một cái quy tắc là dù đóng phim ở đâu nữa nhưng mà không quá 2 tuần là vợ chồng phải gặp nhau. Một là người này bay qua, hai là kia bay về, để mà ít nhất là không phải được trò chuyện với nhau và hiểu coi là cái chuyện gì đang xảy ra trong cuộc sống của nhau. Thì đó mới là điều tốt. Có rất là nhiều người ta hay nói rằng là một khi nếu mà không muốn á, thì lý do gì cũng có thể mà tạo ra được hết trơn á. Thì quan trọng là cái chuyện chúng ta có đủ yêu nhau hay không. Tại vì khi mà yêu nhau đủ nhiều á, thì chắc chắn là sẽ dành được thời gian cho nhau, dù là ít cỡ nào thời gian nữa thì vẫn có thể làm được cái chuyện đó. Thì hôm nay chúng ta mổ xẻ câu chuyện này ra là để biết được rằng là thật ra chắc chắn là ai cũng có công việc riêng của mình, nhưng mà không thể nào là chúng ta bận quá mức tới mức độ là không sắp xếp được một chút ít thời gian để dành cho cái người mà chúng ta đã gọi là người yêu hết. Cho nên á, là mọi thứ nó chỉ là lý do thôi. Nhưng mà cũng may mắn là bởi vì chúng ta là những cá thể khác biệt nhau, cho nên chúng ta có quyền lựa chọn cái cuộc sống của riêng mình. Nếu như đã chấp nhận chọn thì chúng ta phải chịu. Còn như nếu cảm thấy rằng là không chấp nhận được thì chúng ta nói một tiếng để dừng lại. Còn nếu như bạn nào mà thật sự là bận quá, công việc họ không có thời gian để dành cho người yêu đừng yêu. Đó, nói chung đó là những cái đúc kết được trong cái ngày hôm nay mà chúng ta muốn chia sẻ với tất cả các bạn khán giả đang theo dõi chương trình. Một lần nữa xin được cảm ơn anh Aaron đã dành thời gian đến đây để tham gia cùng với lại chúng tôi. Cảm ơn hai chàng trai Ngọc Trai, B-Max như 6 cô gái Và hy vọng rằng là các bạn sau chương trình này thì sẽ biết cách để mà sắp xếp và có được thời gian để dành cho người mình yêu nhiều hơn. Chúc các bạn sẽ mãi mãi hạnh phúc trong tình yêu của chính mình, cùng với lại có nhiều thời gian vui vẻ bên cạnh người ấy. Và chúng ta sẽ cùng gặp lại nhau vào chương trình tiếp theo vào lúc 22h30 Chủ nhật tuần sau trên kênh HTV7 quý vị nhé. Nếu như có lỡ bất kỳ số nào thì chúng ta cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube là MCV Media cũng như là cổng thông tin Love TV. Chúc mọi người có một đêm ngon giấc. Xin chào và hẹn gặp lại ạ.